Hôm nay chúng ta sẽ được học một cái món rất là đặc biệt của người Việt Nam mình. Đó là món cà phê trứng. Có những cái từ có thể mô tả về món này là thơm, ngon, béo và coi như là đậm đà khó quên nha. Nó sẽ tạo ra một cái mùi vị thơm rất là khó quên và rất là ngon, rất là dễ uống luôn. Để mà làm cà phê trứng thì chúng ta sẽ cần có các cái phần nguyên liệu sau. Thứ nhất là mình sẽ có đường cát trắng là một cái không thể thiếu. Thứ hai là sữa đặc. Thứ ba là trứng gà. Ở đây thì Nhi dùng trứng gà công nghiệp. Tại vì Nhi có dùng thường cái trứng gà so của mình, đó là trứng gà nhỏ, trứng gà mà mình nuôi ấy. Với trứng gà công nghiệp thì cái trứng gà so nó nhiều chất đó, nên nó thực sự nói là nó tanh hơn. Còn trứng gà công nghiệp nó ít chất hơn nên nó thấy vậy là nó không có tanh, nó không tanh nhiều như là trứng gà so, cho nên Nhi khuyên là mình nên dùng trứng gà công nghiệp. Rồi chúng ta có muối, hương vani, rồi chúng ta có một ít bột cacao để đề co lên trên. Còn về dụng cụ thì mình sẽ cần có phin cà phê, nước sôi, máy đánh. Rồi bây giờ Nhi sẽ bắt đầu thực hiện nha. Đầu tiên thì để mình làm được món cà phê trứng ngon thì chúng ta sẽ pha cà phê. Ở đây là mình sẽ dùng cà phê bột ha, mình pha phin. Kiểu Việt Nam mà, mình không pha máy. Việt Nam mình là dùng cà phê phin đâu mà. Rồi đây Nhi sẽ cân nha. Cà phê thì chúng ta dùng 20g thôi. 20g cà phê nha, mình cho vào phin. Mình nấu nước sôi luôn này. Nhi sẽ cân 20g cà phê. Khi pha cà phê mình nên cho một ít muối. Ít thôi, đây tầm khoảng là vài hạt thôi nha, vài hạt muối thôi. Khoảng 10 hạt muối mịn. Sau đó đầu tiên chúng ta sẽ lấy 40ml nước sôi, cho vào phin, đậy nắp để tầm khoảng 30 giây á, cho cái phần nước 40ml nước sôi á nó ngấm hết vào phần cà phê, vào phần cà phê nha. Rồi sau đó mình sẽ tiếp tục cho thêm 30ml nước nữa. Rồi mình đậy nắp. Như vậy là chúng ta sẽ chuẩn bị chờ khoảng tầm 1-2 phút nữa chúng ta thu được cái phần cà phê đen nguyên chất, được mà rất là dễ thôi. Nhưng mà lưu ý là cho một chút muối vào. Khi mình pha cà phê thì cà phê của mình nó sẽ đậm vị hơn, đó là bí quyết nha. Điều thứ nhất. Điều thứ hai là chúng ta phải chia làm 2 đợt nước. Bởi vì nếu như mấy anh chị mình cho chung một đợt nước như vậy thì nó không ra được cà phê đậm bằng. Bước 1 là mình cho nở cà phê. Sau khi nở rồi thì mình đổ thêm 30ml nước vào, thì cái 30 cuối á, nó sẽ khi mà cà phê nó nở thì nó sẽ làm cho cái nước chảy xuống chậm hơn, và như vậy nó sẽ lấy được cái phần cà phê đặc hơn. Đó, cà phê pha không khó nhưng mà phải có bí quyết thì mới pha được một shot cà phê đen cho nó ngon nha. Rồi, vậy là xong phần pha cà phê. Bây giờ Nhi sẽ đi phần tiếp theo là Nhi sẽ làm cái phần kem trứng nha. Rồi, bây giờ Nhi sẽ làm luôn cái phần trứng của mình nha. Mình nên dùng những cái ly mà khoảng có dung tích khoảng 250 và nó nhỏ nhỏ vừa như thế này. Như Nhi đang dùng thì mình đánh nó sẽ nhanh bong, bởi vì mình đang đánh từng cái trứng nên là mình dùng ly nhỏ. Còn khi nào mình đánh một lượt 10-15 cái trứng thì mình phải bỏ vào cái máy lớn để đánh ha. Đây, bây giờ Nhi sẽ đập trứng ra. Nhi sẽ đập trứng ra và Nhi sẽ lấy lòng trắng, lòng đỏ thôi nha anh chị. Chỉ lấy mỗi mình lòng đỏ thôi. Đây mình chỉ lấy mỗi mình lòng đỏ thôi nha. Rồi sau khi mình lấy xong lòng đỏ mình sẽ cho đường vào để đánh. Ở đây là chúng ta sẽ cho 10g đường nha mấy anh chị nha. Đây, một muỗng này đầy vừa là 20, đây Nhi lấy nửa muỗng là 10g đường. Tiếp theo, bí quyết trong này để cho khử cái mùi. Thứ nhất là khi mà mình dùng trứng gà công nghiệp, mình dùng đường mình đánh lên cho nó bong thì nó sẽ còn tanh ít, nhưng mà để khử luôn cái mùi tanh, mình cho hương vani vào nha. Và cái hương vani nó sẽ rất là tuyệt vời khi khử mùi tanh. Nhưng mà đặc biệt là khi mà vani mà gặp trứng thì nó lại không có hương vani nữa, nó ra một cái mùi thơm rất là đặc biệt, nên là nhiều người không biết là bỏ vani vô đâu. Nhưng mà đây chính là bí quyết để làm nha. Bây giờ Nhi sẽ dùng khoảng 1 giọt vani thôi. Đây, mình sẽ đổ ra tầm khoảng 1 đến 2 giọt vani thôi, đừng cho nhiều quá.
Và mua vani loại này nó tốt ha, nó thơm tự nhiên mà nó tốt nữa, không ảnh hưởng sức khỏe nha. Mấy cái hương này, mấy cái hương liệu với mấy cái màu mình phải mua cẩn thận để nó không ảnh hưởng tới sức khỏe của mình cũng như là người thân của mình ha. Rồi bây giờ mình sẽ đánh lên. Nhi sẽ dùng cái máy đánh trứng này nè, đánh lên, thời gian đánh là tầm khoảng 4 phút nha mấy anh chị nha. Đây. Rồi bắt đầu đánh 4 phút. Hello, xin chào tất cả mọi người. Nếu như anh chị đang xem video và thấy video này là hữu ích thì hãy nhấn like và comment câu hỏi bên dưới để được giải đáp. Đừng quên đăng ký kênh YouTube và nhấn chuông thông báo để được học mỗi tuần một công thức tự nhiên nha. Chúc mấy anh chị mình sẽ học được nhiều điều hữu ích, ứng dụng vào công việc hiệu quả. Cảm ơn mọi người. Rồi như vậy là chúng ta đã đánh xong. Nhi sẽ đưa thành phẩm, Nhi sẽ đưa thành phẩm cho mấy chị học viên mình xem nha, để Nhi làm cho nó xuống bớt cái này. Đây, Nhi sẽ múc lên đổ xuống ở trên này trước nha. Rất là đặc, mấy chị thấy không? Nó rất là đặc và nó bong lên. Và lúc này nó chỉ có cái mùi tanh nhẹ thôi, không có tanh nhiều nè, không tanh nhiều. Xíu nữa nó được hòa quyện chung với cà phê á, thì cái mùi thơm cà phê nó sẽ khử hẳn luôn cái mùi còn tanh nhẹ thôi của trứng nha. Đây, mình chỉ múc lên cho mấy chị coi này, tuyệt vời. Từ cái màu vàng đậm gần như là gần ngã sang màu cam của cái lòng đỏ đó, chúng ta đánh xong thì nó ra được cái màu gần như là màu trắng luôn. Màu này còn nhạt hơn cả màu sữa đặc nữa đó mấy chị. Sau khi đánh trứng xong thì chúng ta sẽ chưng cái trứng của mình vào trong một cái ca hoặc một cái tô nước nóng như thế này, để trứng của mình nó được nóng thì nó sẽ ngon. Rồi bây giờ mình sẽ làm phần tiếp theo. Phần tiếp theo là chúng ta sẽ ra món. Rồi chúng ta sẽ nên dùng những cái ly đẹp như thế này. Ly này là nói chung là phải lùng sục mới mua được mấy anh chị nha. Chúng ta nên dùng những cái ly tuyệt vời như thế này. Và ly này là có dung tích khoảng tầm 150 đến 170 thôi, đừng dùng ly to quá, tại mình uống nóng mà. Và vì tìm được những cái ly đẹp mà khó thế này cho nên Vinmart mình cũng có cung cấp cho mấy anh chị dễ tìm và dễ mua được luôn ha. Một bộ ly sẽ có 6 cái, rất là đẹp, dung tích là 170ml để mình làm được món cà phê kem trứng. Ở cái dưới cái đế rất là dày, đó, đế cực kỳ là dày luôn. Còn ở trên này nhìn rất là sang để chúng ta làm. Và chúng ta sẽ cần thêm một cái chén để mà chưng lên. Mình sẽ cho nước sôi vào trong chén, chưng cho mình sẽ dùng cái ly này, mình phải tráng nước sôi trước cho toàn bộ cái ly của mình nó được nóng. Chúng ta sẽ làm cho ly nóng. Rồi bây giờ là mình sẽ đổ nước ra. Ok, ly bây giờ đang rất nóng nha. Đó là cách làm ly nóng liền để mình bán được món này. Nước sôi 100 độ C đổ vào ly, tráng cái ly, rồi đổ cái phần nước đó vào chén để chưng cái ly luôn. Đó, anh chị thấy cách, hiểu cách chưa? Để mình chưng cái ly, mình làm cho cái ly của mình nó nóng. Lưu ý là ly phải nóng thì mới uống được món này, đồ nóng mà. Đó là cách 1. Cách 2, đối với những anh chị mà có cái máy pha cà phê mà có cái bàn sưởi ly á, là hấp ly nóng thì mình bỏ ly vô mình hấp cũng được nha. Còn ở đây chúng ta làm thủ công là mình dùng nước sôi mình làm nóng ly, và trong cái chén này chúng ta đổ nước sôi luôn để giữ cho cái ly của mình nóng. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu ra món này. Thì chúng ta dùng sữa đặc cho xuống dưới để làm 3 tầng. Thì ở đây sữa đặc của mình mình có thể cho nó là 15g hoặc là 20, tùy theo là mình thích uống ngọt nhiều hay ngọt ít nha. Mình có thể cho từ 15 tới 20g sữa đặc. Rồi, đẹp rồi. Tiếp theo, bây giờ là mình sẽ cho cà phê vào. Nhưng mà để cho cà phê tạo thành 3 lớp nha, mình sẽ pha 3 lớp mà. Thì chúng ta sẽ rót cà phê từ từ và dùng một cái muỗng để sát cái ly. Đây, dùng cái muỗng này để sát cái thành ly được không ạ? Và rót cà phê cho nó chảy từ từ xuống. Đây, anh chị thấy không? Dùng một cái muỗng để sát cái thành ly này. Rồi bắt đầu rót cà phê cho nó chảy từ từ xuống thì nó sẽ tạo thành được 3 lớp. Đó, nó chảy từ từ xuống thì nó sẽ dâng lên, nó tạo cho mình được 3 lớp nha. Rồi bên kia đầy rồi thì sang bên này đổi bên, cho nó rót vào cho đến hết là xong. Thì nãy giờ là chúng ta được 2 lớp rồi này mấy anh chị.
Nóng lắm nha, ly rất là nóng luôn á. Mấy anh chị mình thấy hai lớp chưa? Lớp sữa đặc, lớp cà phê, và mình phải có cái kỹ thuật để rót cà phê vào thì nó mới thành được hai lớp. Và kỹ thuật của mình đó là để cái muỗng trắng, để cái muỗng sát cái ly, rồi bắt đầu rót cái cà phê trên muỗng và nghiêng muỗng cho cà phê chảy xuống từ từ thì nó sẽ thành hai lớp, được không ạ? Đó, tương tự như vậy, bên này thấy rót được một nửa cà phê thì đổi sang mép bên kia rót nửa cà phê còn lại là xong. Bây giờ chúng ta sẽ rót tiếp cái phần kem trứng của mình vào. Đây, phần trứng gà của mình vào. Phần trứng gà thì nó cũng dễ, tại vì nó nhẹ nên nó sẽ nổi lên trên. Nhưng mà nếu mình đổ nhiều quá thì nó cũng bị chìm xuống. Thành ra chúng ta cũng múc trứng rải từ từ trên bề mặt thôi, đổ từ từ thôi thì nó sẽ nổi lên trên bề mặt nha. Nhưng mà tất nhiên mình phải làm từ từ. Cái muỗng đầu tiên là phải làm từ từ cho cái phần kem trứng á, nó rải đều khắp cái bề mặt của cà phê, rồi thì mình mới đổ một lượt nhiều vào được thì nó mới ra 3 lớp. Rất là thơm nha, trứng rất là thơm, cà phê cũng thơm luôn. Xong, như vậy là chúng ta xong rồi. Bây giờ mình thêm cái muỗng nữa. Như vậy là chúng ta đã phục vụ được quý khách, và mình bưng nguyên cái chén có nước nóng luôn nè ra bàn cho khách để khách thưởng thức cái ly cà phê trứng này nóng, mà khách họ vẫn sẽ để cái ly này trong cái chén này luôn. Khi uống thì khuấy đều lên, nhưng mà vẫn để cái ly trong chén, khi nào uống thì bưng ly lên uống xong lại để xuống cái chén nước nóng này nha, cho nó nóng. Món này thường thì mình dùng bột cacao, tại vì bột cacao nguyên chất nha thì nó sẽ có cái vị đắng nhẹ nhẹ, mình hòa quyện uống chung với cà phê thì nó hợp hơn, nó sẽ rất là phù hợp, chứ đừng bỏ sô cô la nha. Cái món này ăn kèm với bánh mì nha. Món này á mình có thể ăn kèm với bánh mì không, một ổ bánh mì không. Khi dùng mình sẽ khuấy đều cái hỗn hợp cà phê trứng lên, rồi xé bánh mì ra chấm ăn là no một buổi sáng. Tại trong này có cái trứng là đủ chất dinh dưỡng nè, thêm tinh bột, rồi cà phê làm cho mình tỉnh táo. Đây là một trong những món ăn rất là quen thuộc ở người miền Trung và người miền Bắc. Nhưng mà người miền Nam mình muốn ăn thì cũng được, đâu có ai cấm mình đâu. Nhưng mà món này là mình nhớ nha, người miền Nam mình ăn thì mình cũng sẽ ăn nóng, chứ đừng đổi cách mình ăn đá là mình sẽ bị rất là tanh nha, và sẽ nói chung là khó chịu trong người lắm, mà mình phải uống nóng thì mới được. Mình có thể uống nóng vào buổi sáng, rất là tuyệt vời. Rồi, như vậy là buổi học hôm nay đã xong rồi. Nhi sẽ chúc cho mấy anh chị mình có điều gì mà chưa vui thì bỏ qua, và sẽ thực hiện món cà phê trứng của mình thành công để mà ứng dụng vào trong cuộc sống cũng như là công việc của mình một cách hiệu quả. Hẹn gặp lại các anh chị trong các bài học tiếp theo. Rồi, chào tạm biệt mọi người. Hello, xin chào tất cả mọi người. Nếu như anh chị đang xem video và thấy video này là hữu ích thì hãy nhấn like và comment câu hỏi bên dưới để được giải đáp. Đừng quên đăng ký kênh YouTube và nhấn chuông thông báo để được học mỗi tuần một công thức tự nhiên nha. Chúc mấy anh chị mình sẽ học được nhiều điều hữu ích, ứng dụng vào công việc hiệu quả. Cảm ơn mọi người.